Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao có người làm việc 10 tiếng mỗi ngày mà vẫn túng thiếu? Trong khi người khác làm ít hơn nhưng tiền cứ tự nhiên chảy vào tài khoản. Câu trả lời không nằm ở cách bạn kiếm tiền, mà ở một thứ vô hình, quyết định khả năng giữ tiền của bạn. Đó chính là phước báo. Mến chào các bạn. Chào mừng bạn đến với tập đầu tiên của chuỗi podcast Một Điểm Chạm. Mình là An từ kênh Ngôi Nhà Sách. Hôm nay chúng ta cùng chia sẻ với nhau về một chủ đề mà mình tin rằng nó sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận về tiền bạc. Tuần rồi, mình có gặp hai người bạn cùng làm việc trong một công ty. Anh Minh, người đầu tiên, là một chuyên viên tài chính. Anh ấy luôn cẩn thận với từng đồng tiền, đầu tư rất khoa học, không tiêu xài hoang phí. Thế nhưng, cứ mỗi lần anh tích góp được một khoản, lại có chuyện xảy ra, lúc thì xe hỏng, phải sửa tốn kém, lúc thì gia đình có người bệnh, rồi đến công ty gặp khó khăn, cắt giảm lương. Và tiền cứ thế, rơi khỏi tay anh. Người thứ hai là chị Hương, một nhân viên bình thường, trong bộ phận marketing. Chị không quá chú trọng vào việc làm giàu, nhưng luôn sẵn sàng giúp đỡ đồng nghiệp và khách hàng. Điều thú vị là, cơ hội tài chính cứ liên tục tìm đến chị, từ việc chị được mời tham gia dự án phụ có thù lao cao, đến việc đầu tư nhỏ vào cổ phiếu của người quen, mà sinh lời bất ngờ. Hai người, cùng công ty, cùng mức lương, nhưng sau 5 năm, tài sản của họ lại chênh lệch đến gấp 3 lần. Vậy điều gì đã tạo nên sự khác biệt này? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi tìm câu trả lời cho bí ẩn đó nhé. Tại sao có người dường như dễ dàng hút tiền vào cuộc đời, trong khi một vài người khác, dù họ có nỗ lực nhiều hơn, thì cuộc sống vẫn mãi thiếu trước, hụt sau? Phần 1. Giới thiệu vấn đề. Bạn có từng nghe về những người trúng số độc đắc, hàng chục tỷ đồng chưa? Câu chuyện của họ tuy ban đầu có khác nhau, về gia cảnh, về địa vị, nhưng thông thường rất giống nhau. Ban đầu là niềm vui sướng tột độ, mua nhà, mua xe, tặng quà cho người thân, rồi bắt đầu kinh doanh mà không có lấy một chút kinh nghiệm, cho bạn bè vay mượn, không giấy tờ. Và cứ thế, chỉ sau 3 đến 5 năm, rất nhiều người trong số họ trở về với đôi bàn tay trắng, thậm chí còn nợ nần chồng chất. Ngược lại, có những người sống giản dị, không có tham vọng làm giàu lớn lao, nhưng cuộc sống của họ luôn đủ đầy, bình an. Họ không phải lo lắng về chuyện tiền bạc, vì dường như mọi thứ đều tự cân đối một cách kỳ diệu. Đây không phải chuyện may rủi đơn thuần. Tiền bạc không chỉ phụ thuộc vào nỗ lực hay trí thông minh của bạn, mà có một yếu tố vô hình quyết định lớn đến dòng chảy tài chính trong đời bạn. Đó chính là phước báo. Một nền tảng vô hình được tích lũy từ cách sống hàng ngày, lối sống và những giá trị mà bạn theo đuổi. Chúng ta thường nghe câu nói, cần cù bù thông minh. Nhưng có lẽ, nó cần bổ sung thêm, phước báo bù nỗ lực. Vì khi phước chưa đủ, dù bạn có nỗ lực đến mấy, tiền vẫn khó ở lại với bạn lâu dài. Nghiên cứu của Đại học Harvard về những người giàu có, bền vững đã chỉ ra rằng những người thành công về tài chính trong dài hạn thường có những đặc điểm chung sau. Họ sống chính trực, xây dựng các mối quan hệ lâu dài dựa trên sự tin tưởng và thường xuyên đóng góp cho cộng đồng. Đó chính là biểu hiện của người có phước báo dày. Phần 2. Phước báo là gì? Và tại sao nó quyết định khả năng giữ tiền của bạn? Trước hết, mình muốn làm rõ một điều. Phước báo không phải là thứ gì đó mơ hồ hay mê tín. Nó cũng không phải món quà từ trên trời rơi xuống chỉ vì bạn cầu nguyện hay đốt hương mỗi ngày. Phước báo là kết quả tất yếu của một lối sống và cách mà bạn đối xử với thế giới xung quanh. Phước báo được tạo nên từ sống tử tế không vụ lợi với mọi người, chính trực trong mọi hoàn cảnh, kể cả khi không ai nhìn thấy việc bạn làm, biết cho đi mà không tính toán hay mong cầu đền đáp. Mình có một người bạn làm trong ngành bán lẻ. Anh ấy có một nguyên tắc sống, không bao giờ lừa gạt khách hàng dù có cơ hội.
Một lần, có khách mua chiếc laptop cao cấp mà không biết nhiều về công nghệ. Anh đã tư vấn cho khách một model phù hợp nhu cầu với giá thấp hơn, dù điều đó đồng nghĩa với việc anh sẽ nhận lại ít hoa hồng hơn. Khách hàng đó sau này không chỉ quay lại mua sắm nhiều lần, mà còn giới thiệu cả gia đình, bạn bè đến cửa hàng. Đó chính là cách phước báo hoạt động, bạn hãy cho đi trước, rồi nhận lại sau, với lãi suất cao gấp nhiều lần. Mình muốn dùng một hình ảnh để minh họa mối quan hệ giữa tiền và phước. Hãy tưởng tượng tiền như dòng nước, và phước báo như cái ly đựng nước đó. Khi cái ly bị thủng, hoặc nó quá nhỏ, tức là phước báo ít, thì dù bạn đổ vào bao nhiêu nước, kiếm được bao nhiêu tiền, thì cuối cùng, nó cũng sẽ chảy đi hết, và lượng còn lại cũng chẳng đáng là bao. Trong lịch sử kinh doanh, chúng ta có thể thấy vô số ví dụ về điều này. Những doanh nhân như Bernie Madoff, người đã xây dựng mô hình Ponzi, lừa đảo lớn nhất lịch sử nước Mỹ. Ban đầu, cách kiếm tiền của ông có vẻ cực kỳ thành công. Ông đã sở hữu khối tài sản khổng lồ từ công việc kinh doanh này. Nhưng cuối cùng, ông ta kết thúc cuộc đời trong tù ngục và để lại một gia đình tan nát. Ngược lại, những người như Warren Buffett, người nổi tiếng với lối sống tiết kiệm và đạo đức kinh doanh, đã xây dựng khối tài sản bền vững qua nhiều thập kỷ, bất chấp các cuộc khủng hoảng kinh tế. Đây chính là sự khác biệt giữa người có phước và người thiếu phước. Người có phước không chỉ kiếm được tiền, mà còn giữ được tiền và làm nó sinh sôi một cách bền vững. Phần 3. Biểu hiện của người có phước và không có phước. Bạn sẽ tự hỏi, vậy làm sao biết được mình có nhiều phước hay ít phước? Chúng ta hãy cùng nhìn vào những dấu hiệu sau. Người có phước. Thứ nhất, tiền dường như tự nhiên tìm đến với họ như một quy luật tất yếu. Họ không phải quá vất vả để kiếm tiền. Ví dụ, họ gửi hồ sơ vào một công ty và được nhận ngay, trong khi người khác phải nộp hàng chục hồ sơ ở nhiều công ty khác nhau mới có cơ hội được nhận phỏng vấn. Thứ hai, họ thường gặp những cơ hội tài chính tốt vào đúng thời điểm. Như việc tình cờ gặp được một người chia sẻ thông tin về một cổ phiếu sắp tăng giá, hay được mời tham gia một dự án có tiềm năng lớn. Thứ ba, họ sống bình an dù chưa giàu có. Họ chưa cần nhà lầu, xe hơi, nhưng đã thấy cuộc sống ấm áp, đủ đầy. Tâm họ không bị chi phối quá nhiều bởi tiền bạc. Chưa bao giờ là quá muộn để đăng ký kênh Ngôi Nhà Sách, đúng không nào? Nhấn đăng ký ngay và để lại bình luận chia sẻ cảm nhận và là một phần của cộng đồng đam mê tri thức này. Mỗi lượt tương tác của bạn là một lần tiếp thêm động lực cho đội ngũ biên tập Ngôi Nhà Sách chúng mình. Thứ tư, họ xây dựng được những mối quan hệ bền vững, được người khác tin tưởng. Những mối quan hệ này sau này thường mang lại giá trị tài chính mà họ không ngờ tới. Tôi biết một anh chủ doanh nghiệp nhỏ trong lĩnh vực may mặc. Anh luôn trả lương đúng hạn cho nhân viên, kể cả khi doanh nghiệp gặp khó khăn. Anh thà đi vay mượn để trả lương cho nhân viên, còn hơn là trì hoãn vì vô vàn lý do. Nhờ vậy, công ty anh có tỷ lệ nhân viên nghỉ việc thấp nhất trong ngành và lại thường xuyên thu hút được những người tài năng mà các công ty lớn hơn không giữ được. Về lâu dài, đây chính là lợi thế cạnh tranh giúp công ty anh phát triển bền vững. Người thiếu phước. Thứ nhất, tiền có thể đến nhanh, nhưng cũng mất nhanh không kém. Họ có thể bất ngờ kiếm được một khoản lớn, nhưng rồi cũng nhanh chóng tiêu tan vì những sự cố bất ngờ. Thứ hai, họ liên tục gặp những sự cố khiến tiền bị hao hụt, như bệnh tật, tai nạn, máy móc hỏng hóc. Dường như luôn có lỗ hổng để tiền chảy ra khỏi túi họ. Thứ ba, họ cảm thấy bất an dù có nhiều tiền. Càng có nhiều tiền, họ càng sợ mất, luôn lo lắng về chuyện tiền bạc, dù tài khoản ngân hàng có số dư lớn. Thứ tư, các mối quan hệ của họ thường ngắn hạn, dễ đổ vỡ. Họ khó xây dựng được niềm tin với đối tác, khách hàng hay nhân viên. Hãy nhìn vào trường hợp của Michael Tyson, võ sĩ quyền Anh hàng đầu thế giới. Ở đỉnh cao sự nghiệp, anh kiếm được hơn 300 triệu đô la,
nhưng chỉ vài năm sau, đã phải tuyên bố phá sản. Tại sao? Vì lối sống phóng túng, chi tiêu hoang phí, và những mối quan hệ độc hại. Đó chính là biểu hiện của người thiếu phước báo. Hoặc, nhìn vào nhiều ngôi sao giải trí, họ kiếm được hàng triệu đô mỗi năm, nhưng cuối cùng vẫn sống trong cảnh nợ nần. Không phải vì họ không kiếm đủ tiền, mà vì họ không có khả năng giữ tiền. Điều này chứng minh một chân lý, không phải cứ kiếm được nhiều tiền là sẽ giàu có. Quan trọng hơn là khả năng giữ tiền, và đó chính là nơi phước báo đóng vai trò quyết định. Phần 4. Cách tích phước để tiền bạc bền vững. Và mình tin rằng bạn đang tự hỏi, vậy làm thế nào để tích lũy phước báo? Theo trí tuệ cổ xưa của phương Đông, có 3 con đường chính để tích phước. Đó là thân, khẩu, ý. Thứ nhất, thân, hay còn gọi là hành động. Đầu tiên là những việc làm, hành động của thân thể. Bạn có thể tích phước thông qua giúp đỡ người khác vô điều kiện. Không phải để khoe khoang trên mạng xã hội, không phải để người khác biết ơn mình, mà đơn giản vì đó là điều đúng đắn nên làm. Ví dụ, như khi bạn thấy một cụ già đang loay hoay qua đường, bạn dừng lại và giúp đỡ cụ, dù có thể bạn đang rất vội. Hoặc khi thấy một người đồng nghiệp mới đang gặp khó khăn với công việc, bạn ở lại muộn để hướng dẫn họ, mà không mong đợi được ghi nhận. Làm việc chăm chỉ, trung thực không cần giám sát. Khi không ai nhìn, bạn vẫn làm việc với 100% năng lực. Bạn không gian lận, không đi tắt đón đầu bằng những cách thức thiếu chính trực. Tôn trọng tài sản công cộng và của người khác. Bạn không xả rác nơi công cộng, không sử dụng tài sản công cho mục đích cá nhân. Bạn trả lại đồ đánh rơi cho người khác, dù đó có thể là một món đồ có giá trị mà không ai biết là của ai. Làm từ thiện, chia sẻ với người kém may mắn. Việc này không cần phải lớn lao. Có thể là bạn quyên góp quần áo của còn tốt cho người nghèo, hay dành một phần thu nhập, dù nhỏ, để ủng hộ những hoàn cảnh khó khăn. Tôi có một người bạn, là chủ một tiệm phở nhỏ. Mỗi ngày, anh để riêng 10 tô phở, để phục vụ miễn phí, cho những người vô gia cư, trong khu vực. Anh làm điều này âm thầm, không quảng cáo, không chụp ảnh đăng lên mạng xã hội. Và điều kỳ diệu là, dù kinh tế khó khăn, nhiều quán phở xung quanh đóng cửa, quán của anh vẫn luôn đông khách. Đó chính là cách phước báo hoạt động. Thứ hai, khẩu, còn gọi là lời nói. Tiếp theo là những lời nói, cách giao tiếp hàng ngày của bạn. Bạn có thể tích phước thông qua không nói dối, không nói lời độc hại. Điều này nghe có vẻ đơn giản, nhưng thật sự không dễ trong thực tế. Có bao nhiêu lần chúng ta nói dối nhỏ để tránh rắc rối? Như nói dối sếp rằng công việc sắp hoàn thành trong khi chưa làm gì cả. Hoặc nói với khách hàng rằng sản phẩm có tính năng mà thực tế không có. Những lời nói dối này có thể mang lại lợi ích ngắn hạn, nhưng sẽ tiêu hao phước báo của bạn. Không chê bai, phán xét người khác. Khi đồng nghiệp mắc lỗi, bạn có thể im lặng hoặc góp ý một cách xây dựng thay vì chỉ trích công khai. Khi bạn bè gặp thất bại, bạn an ủi và động viên thay vì nói tôi đã bảo rồi mà. Nói lời chân thật, xây dựng và khích lệ. Một lời khen chân thành có thể làm thay đổi cả ngày của một người. Một lời động viên kịp thời có thể giúp người khác vượt qua khủng hoảng. Biết lắng nghe và trân trọng ý kiến của người khác. Đây là một kỹ năng hiếm có trong thời đại mà ai cũng muốn được nói, được thể hiện. Khi bạn thực sự lắng nghe, bạn đang tôn trọng người đối diện và tạo nên mối quan hệ sâu sắc hơn. Tôi từng làm việc với một vị giám đốc rất giỏi về điều này. Trong các cuộc họp, ông luôn lắng nghe ý kiến của mọi người, kể cả nhân viên cấp thấp nhất. Ông không bao giờ ngắt lời hay bác bỏ ý tưởng của người khác một cách thô bạo. Nhờ vậy, công ty ông luôn nhận được những ý tưởng sáng tạo từ nhân viên, tạo nên lợi thế cạnh tranh không nhỏ. Trước khi tiếp tục, nếu bạn thấy hữu ích, hãy nhấn đăng ký kênh và để lại bình luận nhé. Điều đó giúp chúng mình biết được đâu là nội dung bạn quan tâm. Thứ ba, ý, còn gọi là tâm ý.
Cuối cùng và quan trọng nhất là tâm ý, suy nghĩ bên trong bạn. Bạn có thể tích phước thông qua mong muốn người khác hạnh phúc, thành công. Khi thấy bạn bè thành công, bạn chúc mừng chân thành, thay vì ghen tị. Khi nghe tin đồng nghiệp được thăng chức, bạn thấy vui mừng, thay vì nghĩ sao không phải mình. Không tham lam, không nghĩ xấu về người khác. Đây là điều vô cùng khó khăn trong một xã hội cạnh tranh như hiện nay. Nhưng chính những suy nghĩ tiêu cực này là kẻ trộm lớn nhất, lấy đi phước báo của bạn. Biết tha thứ và không nuôi dưỡng hận thù. Khi bạn ôm giữ sự oán giận, người bị tổn thương trước tiên là chính bạn. Hãy học cách tha thứ, không phải vì người kia xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được bình an. Tôi biết một doanh nhân thành đạt, ông từng bị đối tác lừa đảo, mất trắng sự nghiệp ở tuổi 45. Thay vì oán hận và tìm cách trả thù, ông chọn cách tha thứ và bắt đầu lại từ đầu. Ông nói rằng, nếu tôi dành thời gian để căm ghét anh ta, tôi sẽ không có năng lượng để xây dựng lại cuộc đời mình. Và điều kỳ diệu là, chỉ sau 5 năm, ông đã xây dựng được một doanh nghiệp mới, thành công hơn cả trước đây. Bên cạnh đó, còn có 3 thói quen quan trọng để nuôi dưỡng phước báo mà bạn cũng cần nên quan tâm. Thứ nhất là biết đủ. Không đua đòi, biết hài lòng với những gì mình có. Trong thời đại mà mạng xã hội luôn khiến chúng ta so sánh cuộc sống của mình với người khác, biết đủ là một thách thức lớn. Nhưng đây chính là chìa khóa để bạn có phước báo dồi dào. Ví dụ, bạn có thể mua một chiếc điện thoại cũ, nhưng vẫn dùng tốt, thay vì vay nợ để mua điện thoại mới nhất. Hoặc bạn hài lòng với căn hộ nhỏ, nhưng thuận tiện, thay vì vươn tới căn biệt thự ngoại ô, mà phải gồng mình trả góp 30 năm. Thứ hai chính là lòng biết ơn. Trân trọng những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống. Như việc cảm ơn người bán hàng, dù họ chỉ đang làm công việc của mình. Tâm biết ơn là mảnh đất màu mỡ cho phước báo phát triển. Mỗi tối, trước khi đi ngủ, hãy dành 5 phút để liệt kê 3 điều bạn biết ơn trong ngày. Có thể là một bữa ăn ngon, một lời động viên từ đồng nghiệp, hay đơn giản là việc bạn còn khỏe mạnh để trải nghiệm cuộc sống. Thói quen này sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn cuộc đời. Thứ ba là biết chia sẻ. Cho đi không tính toán, không mong đợi đền đáp. Chẳng hạn như tặng sách cũ cho trẻ em nghèo, chia sẻ kiến thức mà không giữ lại cho riêng mình. Warren Buffett, một trong những người giàu nhất thế giới, đã cam kết hiến tặng 99% tài sản của mình cho các quỹ từ thiện. Ông nói, nếu bạn sinh ra trong một gia đình giàu có, ở Mỹ, bạn đã trúng số trong một cuộc xổ số vũ trụ. Và bạn có trách nhiệm phải chia sẻ phần thưởng đó. Bạn không cần phải giàu như Warren Buffett để biết chia sẻ. Một bữa ăn, bạn mời người vô gia cư, 1 giờ bạn dành để dạy học miễn phí cho trẻ em khó khăn, hay một món quà nhỏ bạn tặng cho người không quen biết. Tất cả đều là cách để tích lũy phước báo cuộc đời. Phần 5. Những hành xấu hại phước cần tránh. Nếu phước báo được ví như là cái ly để đựng tiền, thì những hành vi sau đây chính là những lỗ thủng khiến tiền không thể ở lại với bạn. 1. Tham lam nhỏ nhặt. Thứ nhất là việc lấy đồ dùng văn phòng về nhà. Có thể bạn nghĩ, chỉ là vài cây bút, vài tờ giấy thôi mà, công ty này giàu lắm. Nhưng đó, chính xác là tâm lý của sự tham lam, lấy những thứ không thuộc về mình, dù là nhỏ nhặt. Thứ hai, trốn việc nhưng vẫn báo ca đầy đủ. Khi bạn về sớm 30 phút, nhưng vẫn chấm công đủ giờ, bạn đang lấy đi 30 phút lương mà mình không xứng đáng nhận. Thứ ba, dùng Wi-Fi công ty để tải phim, chơi game cá nhân. Bạn đang sử dụng tài nguyên của công ty cho mục đích riêng, và điều này cũng là một hình thức của sự tham lam. Thứ tư, đi trễ về sớm mà không có lý do chính đáng. Khi làm vậy, bạn đang không tôn trọng thời gian của đồng nghiệp và của chính bản thân mình. Những hành vi nhỏ này có vẻ vô hại, nhưng theo thời gian sẽ đục lỗ vào phước báo của bạn. Chúng tạo thành thói quen, và dần dần, bạn sẽ thấy tiền bạc của mình cũng rò rỉ một cách khó hiểu. Mình từng biết một người đồng nghiệp cũ, luôn lấy đồ dùng văn phòng về nhà, từ giấy in đến bút bi.
Anh ta nói đùa, lương thấp thì phải bù vào chỗ khác. Thú vị là, anh ta liên tục gặp vấn đề tài chính, từ xe hỏng đến điện thoại bị mất, dù thu nhập không hề thấp. 2. Lời nói độc hại. Không chỉ hành động, lời nói cũng có thể làm hao mòn phước báo của bạn. Có câu, một lời đâm chọt sau lưng có thể tạo vết thương mãi không lành. Lời nói độc hại gồm có: thứ nhất, nói xấu sau lưng đồng nghiệp. Mỗi khi bạn nói về khuyết điểm của người khác khi họ không có mặt, bạn đang tiêu hao phước báo của chính mình. Thứ hai, lan truyền tin đồn không xác thực. Khi bạn chia sẻ những thông tin chưa kiểm chứng, có thể gây tổn hại đến danh dự người khác. Mỗi người nghe tin đồn đó từ bạn sẽ như một khoản nợ phước mà bạn phải trả. Thứ ba, lời nói cay nghiệt, mỉa mai. Những câu nói châm chọc có thể mang lại cảm giác thỏa mãn nhất thời, nhưng lại để lại vết thương lâu dài trong lòng người khác và trong phước báo của chính bạn. Thứ tư, phàn nàn thường xuyên. Mỗi lời than phiền là một lần bạn từ chối, nhìn nhận những điều tích cực mà cuộc sống đã ban tặng và vô tình xua đuổi may mắn. Tôi từng có một chị đồng nghiệp rất thông minh và có kỹ năng chuyên môn tuyệt vời. Nhưng chị ấy nổi tiếng với những lời bình phẩm sắc như dao về người khác. Dù giỏi việc, nhưng chị liên tục bị bỏ qua trong các đợt thăng tiến. Sếp của chúng tôi từng tâm sự, tài năng của chị ấy thì không ai phủ nhận, nhưng cách chị ấy làm tổn thương người khác bằng lời nói, khiến tôi không thể giao cho chị ấy vị trí lãnh đạo. 3. Tâm ý xấu. Sâu hơn cả hành động và lời nói là những ý nghĩ trong tâm. Giáo lý Phật giáo nói, tâm bất thiện là gốc của mọi điều bất hạnh. Thứ nhất, vui mừng khi thấy người khác gặp khó khăn. Khi đồng nghiệp bị khiển trách, dự án của họ thất bại, mà trong lòng bạn lại thấy hả hê, đó chính là lúc phước báo của bạn đang bị tiêu hao nghiêm trọng. Thứ hai, ganh tị với thành công của người khác. Khi bạn không thể chúc mừng cho thành công của người khác một cách chân thành, bạn đang tự mình đặt rào cản cho sự thịnh vượng. Thứ ba, nuôi dưỡng oán hận. Mỗi phút giây, bạn giữ lòng oán hận với ai đó, giống như bạn đang uống thuốc độc mà mong đối phương đau ốm. Người bị hại trước tiên chính là bạn và phước báo của bạn. Thứ tư, động cơ vụ lợi trong các hành động tốt. Khi bạn giúp đỡ ai đó, nhưng luôn tính toán sẽ nhận lại được gì, giá trị của hành động đó đã bị giảm đi rất nhiều. Mình còn nhớ có lần một nhân viên trong nhóm ngoại khóa luôn tỏ ra rất vui mỗi khi đồng nghiệp mắc lỗi. Anh ta thường nói, tôi chỉ thấy vui vì công lý được thực thi thôi. Nhưng thật trớ trêu, mỗi khi anh ta mắc lỗi, luôn có vẻ như cả thế giới biết đến. Có vẻ như vũ trụ đang phản chiếu lại chính xác tần số năng lượng mà anh ta phát ra hàng ngày. Phần 6. Tiền là bài kiểm tra nội tâm. Tiền bạc, theo một cách nào đó, là tấm gương phản chiếu rõ nét nhất về tâm hồn con người. Tôi thường ví tiền như một chất xúc tác hóa học, nó không thay đổi bản chất của bạn, nhưng làm bộc lộ rõ hơn con người thật của bạn. Đối với người chưa sẵn sàng, tiền dễ dàng làm bộc lộ mặt tối. Có câu, người nghèo hiền lành, khi giàu thành kiêu căng là có lý do. Khi một người không đủ tu dưỡng nội tâm, mà đột ngột có nhiều tiền, họ sẽ thường. Thứ nhất, trở nên ngạo mạn, xem thường người khác. Người ta nói rằng, muốn biết một người như thế nào, hãy xem cách họ đối xử với nhân viên phục vụ. Khi có tiền, nhiều người bỗng đối xử với người khác như thể họ kém giá trị hơn. Thứ hai, chi tiêu phô trương để thể hiện địa vị. Những chiếc xe đắt tiền, những bữa tiệc xa hoa, không phải để thỏa mãn nhu cầu cá nhân, mà là để khẳng định vị thế. Thứ ba, trở nên tham lam và sợ hãi hơn. Nghịch lý là, nhiều người càng có nhiều tiền, lại càng sợ mất, và càng khao khát có thêm nữa, như một cơn khát không bao giờ được thỏa mãn. Bạn có thắc mắc gì về chủ đề này không?
Hãy để lại trong phần bình luận để chúng mình giải đáp trong các tập tiếp theo. Và đừng quên đăng ký kênh Ngôi Nhà Sách để cập nhật những nội dung mới. Ngược lại, đối với người có phước dày, tiền trở thành công cụ để họ giúp đỡ nhiều người hơn. Tỷ phú Warren Buffett là một ví dụ điển hình khi ông cam kết hiến tặng 99% tài sản của mình cho các quỹ từ thiện. Những người như vậy, thứ nhất, dùng tiền để tạo giá trị cho xã hội. Họ đầu tư vào các dự án có tác động tích cực, tạo việc làm, giải quyết các vấn đề xã hội. Thứ hai, sống đơn giản dù có khả năng sống xa hoa. Nhiều tỷ phú vẫn lái những chiếc xe bình thường, sống trong những ngôi nhà vừa phải và thậm chí vẫn đi tàu điện ngầm đến văn phòng. Thứ ba, không bị tiền làm thay đổi bản chất. Họ vẫn giữ nguyên những giá trị cốt lõi, những mối quan hệ thân thiết và cách họ đối xử với mọi người không phụ thuộc vào địa vị hay tài sản của đối phương. Mình từng làm việc với một doanh nhân rất thành đạt. Khi gặp ông ấy lần đầu, tôi không thể tin được, đây là người sở hữu một tập đoàn lớn. Ông mặc áo sơ mi, đơn giản, đi xe máy đến văn phòng và luôn xếp hàng, mua cà phê cùng nhân viên. Nhưng điều khiến tôi kinh ngạc hơn cả là khi biết ông âm thầm tài trợ học bổng cho hàng trăm sinh viên mỗi năm mà không bao giờ đứng tên cá nhân. Đó là khi tôi hiểu được, tiền không phải để thể hiện mà để tạo nên những thay đổi tích cực. Phần 7. Giàu có thực sự là gì? Vậy giàu có thực sự là gì? Chắc hẳn, không ít người nghĩ rằng giàu có là khi tài khoản ngân hàng có nhiều số không. Nhưng qua nhiều năm, làm việc với đủ tầng lớp người trong xã hội, từ người lao động bình thường đến các tỷ phú, tôi nhận ra rằng giàu có thực sự không phải là một con số. Giàu có thực sự, trước hết là tự do nội tâm. Đó là trạng thái khi bạn không sợ mất đi những gì mình có. Người giàu thật không cần phải liên tục khoe mẽ về tài sản của họ. Họ có thể đi xe bình thường, mặc quần áo đơn giản, nhưng tâm hồn họ an nhiên tự tại. Họ không bị chi phối bởi nỗi sợ hãi, mất mát hay bị người khác đánh giá thấp. Thứ hai, giàu có thực sự là khả năng sống tử tế với người khác. Đó là khi bạn có thể giúp đỡ người khác mà không mong đợi được đền đáp. Không phải vì bạn giàu nên bạn giúp người, mà chính vì bạn giúp người nên bạn mới thực sự giàu. Mẹ Teresa Calcutta là một ví dụ điển hình. Bà không có tài sản cá nhân đáng kể, sống trong một căn phòng đơn sơ, nhưng bà giàu có hơn rất nhiều người khi nhìn vào tình yêu thương và sự kính trọng mà cả thế giới dành cho bà. Bà đã nói, chúng ta không thể làm những việc vĩ đại, chỉ có thể làm những việc nhỏ bé với tình yêu vĩ đại. Đó chính là bản chất của sự giàu có thực sự. Thứ ba, giàu có thực sự là sự bình an trong tâm hồn. Khi bạn có thể ngủ ngon mỗi đêm mà không phải lo lắng về những gì mình đã làm trong ngày, khi bạn có thể nhìn thẳng vào mắt bất kỳ ai mà không cảm thấy xấu hổ hay tội lỗi, đó mới là giàu có thật sự. Tôi biết một người đàn ông, về mặt vật chất, ông không thuộc hàng giàu có. Ông sống trong một căn nhà nhỏ ở vùng quê và làm nghề dạy học. Nhưng mỗi khi có học sinh cũ đến thăm, và họ đến rất thường xuyên, khuôn mặt ông rạng rỡ niềm vui. Ông đã nói với tôi không có nhiều tiền để lại cho con cháu, nhưng tôi có hàng ngàn học trò, luôn nhớ đến mình, với lòng biết ơn. Đó là tài sản quý giá nhất của tôi. Và mình tin rằng ông ấy đúng. Phần 8. Thông điệp then chốt. Khi kết thúc buổi nói chuyện hôm nay, mình muốn để lại cho bạn một câu hỏi quan trọng, câu hỏi mà mình tin rằng có giá trị hơn rất nhiều so với câu hỏi làm sao để kiếm được nhiều tiền? Câu hỏi đó là: mình đang sống có phước không? Bởi vì theo quy luật bất biến của vũ trụ, phước dày thì tiền đến, đó là cách vũ trụ vận hành. Tiền bạc chỉ là biểu hiện bên ngoài của một quy luật sâu xa hơn bên trong, quy luật nhân quả.
Gieo bạn gieo nhân tốt, bạn sẽ gặt quả lành. Hãy tự hỏi bản thân mỗi ngày. Hôm nay tôi đã làm gì để tạo giá trị cho người khác? Tôi đã trung thực và chính trực trong mọi hành động chưa? Tôi đã nói những lời tử tế, khích lệ người khác chưa? Trong tâm, tôi có mong muốn chân thành cho người khác được hạnh phúc không? Nếu bạn có thể trả lời có cho hầu hết những câu hỏi trên, thì bạn đang tích lũy phước báo mỗi ngày. Và theo thời gian, phước báo đó sẽ biến thành sự thịnh vượng trong cuộc sống của bạn. Không chỉ về tiền bạc, mà còn về sức khỏe, các mối quan hệ và sự bình an nội tâm. Có một câu nói cổ mà bản thân mình rất tâm đắc. Sống thật, sống sạch, sống tử tế, tiền sẽ tự tìm đến, như hoa nở đón ong mật. Câu nói này nhắc nhở mỗi chúng ta rằng, thay vì cố gắng săn đuổi tiền bạc, hãy trở thành một người xứng đáng với sự giàu có. Hãy sống sao cho phước báo tự nhiên tăng trưởng, và tiền bạc sẽ tự nhiên tìm đến bạn một cách dễ dàng và bền vững. Cuối cùng, mình muốn chia sẻ một bí mật nhỏ. Khi bạn đạt đến trạng thái không còn quá bận tâm về tiền bạc, khi bạn thực sự hiểu rằng giá trị của bạn không nằm ở tài khoản ngân hàng, mà ở cách bạn đối xử với thế giới này, đó chính là lúc bạn thực sự tự do và nghịch lý thay. Đó cũng là lúc tiền bạc dễ dàng đến với bạn nhất. Hãy nhớ, phước báo là gốc, tiền bạc chỉ là ngọn. Chăm sóc gốc rễ, và cây sẽ sinh trái ngọt. Và qua tập podcast hôm nay, mình đã cùng bạn, chúng ta khám phá mối quan hệ sâu sắc giữa tiền bạc và phước đức, thông qua lăng kính của nguyên lý nhân quả, một nguyên lý vận hành xuyên suốt vũ trụ này. Chúng ta đã hiểu rằng tiền không phải là nguyên nhân của hạnh phúc, mà là hệ quả của cách sống. Phước đức không phải là điều mơ hồ, mà là những hành động cụ thể, thiết thực hàng ngày. Muốn thay đổi tình trạng tài chính hiện tại, phải bắt đầu từ thay đổi lối sống và tư duy. Mình tin rằng, khi áp dụng những nguyên tắc này vào cuộc sống, bạn sẽ không chỉ thay đổi mối quan hệ với tiền bạc, mà còn thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận cuộc sống và những giá trị trong đó. Hành trình đến với sự giàu có thực sự không phải là hành trình bên ngoài, mà là hành trình bên trong. Một hành trình của việc tu dưỡng phẩm chất, nuôi dưỡng lòng tốt, và sống hết mình với giá trị cốt lõi. Cuộc sống vốn đầy những ngã rẽ, và đôi khi chỉ cần một điểm chạm đủ sâu, cũng có thể thay đổi cả một hành trình. Cảm ơn bạn đã đồng hành trong tập podcast đầu tiên của kênh Ngôi Nhà Sách. Hẹn gặp lại bạn ở những phút giây lắng động tiếp theo, nơi những câu chuyện mới lại tiếp tục được thắp lên. Bạn có thắc mắc gì về chủ đề này không? Hãy để lại trong phần bình luận để chúng mình giải đáp trong các tập tiếp theo. Và đừng quên đăng ký kênh Ngôi Nhà Sách để cập nhật những nội dung mới. Đến đây chúng ta tạm kết thúc tập podcast hôm nay. Ngôi Nhà Sách xin cảm ơn bạn đã đồng hành và hy vọng những chia sẻ này đã mang đến giá trị cho bạn. Hãy nhớ rằng, sự thịnh vượng thực sự bắt đầu từ bên trong bạn, và mỗi chúng ta đều có khả năng vô hạn để tạo ra nó.